Xin chào quý anh chị. Nếu quý anh chị là người sử dụng xe Volvo và cụ thể là chiếc xe Volvo XC90 thì những nâng cấp trong video này là những nâng cấp đáng giá tại thị trường Việt Nam mà quý anh chị không thể nào bỏ qua. Tại sao mà Khanh dùng từ là nâng cấp đáng giá? Bởi vì nó khắc phục những khuyết điểm của chiếc xe khi sử dụng tại thị trường Việt Nam mà quý anh chị khi mua xe chỉ nhìn thấy điểm lợi, chỉ nghe được những cái điểm mà chiếc xe mang lại, nhưng những cái khó chịu của chiếc xe, những cái vấn đề về chiếc xe khi trong quá trình sử dụng thì chỉ có những người trải nghiệm mới hiểu rõ, và chỉ có những người đã sử dụng xe mới biết mình cần gì. Trong video này Khanh sẽ chia sẻ cho nhà mình điều này để nhà mình hiểu rõ hơn một chiếc xe Volvo XC90 tại đường Việt Nam khi sử dụng cần yếu tố nào. Đầu tiên, khi sử dụng tại thị trường Việt Nam, yếu tố Khanh muốn chia sẻ với nhà mình đó là hệ thống phanh. Hệ thống phanh trên xe. Hệ thống phanh trên xe Volvo không phải là một hệ thống tệ, nhưng nó được kết cấu bởi dạng búa mềm. Búa này nó sẽ chịu luật môi trường của châu Âu rất là khắc nghiệt. Nó sẽ được phân hủy khi chúng ta bỏ ra. Chính vì lý do này, trong quá trình sử dụng dạng búa mềm, nó sẽ dễ bị bể khi trời mưa. Và nhất là chúng ta quên kéo phanh tay điện tử, để một thời gian dài chúng ta nhích chiếc xe là bể bố phanh. Vấn đề thứ hai mà trong quá trình quý anh chị sử dụng hàng ngày đó là tiếng kêu của hệ thống bố phanh khi kẹp vào đĩa. Nó sẽ phát ra tiếng kêu cọt cọt rất là khó chịu. Điều này dẫn đến quý anh chị mong muốn gia đình mình có một chuyến đi êm, nhẹ nhàng, con cái mình ngủ ngon, thì nó sẽ gây ra những cái khó chịu của quý anh chị. Thì đây là giải pháp của Khanh, đó là thay bố phanh. Thay bố phanh thì Khanh sẽ thay hệ ceramic. Với hệ ceramic nó sẽ cao cấp hơn hệ bố phanh tiêu chuẩn của xe. Với hệ ceramic nó sẽ khắc phục được khuyết điểm đầu tiên, đó là tiếng kêu khi chúng ta nhấp và nhả hoặc rà chân phanh, không còn tiếng kêu cọt cọt mỗi lần chúng ta nhấp nhả. Hệ bố phanh ceramic sẽ không bị bể bố phanh khi chúng ta quên kéo phanh tay điện tử trong một thời gian dài, bởi vì bề mặt bố nó sẽ rắn hơn. Hệ bố phanh ceramic sẽ giải nhiệt tốt hơn đối với hệ bố phanh tiêu chuẩn. Hệ bố phanh ceramic sẽ thoát nhiệt tốt hơn, mang lại hiệu suất phanh cao hơn, quãng đường phanh ngắn hơn. Đó là những ưu điểm mà quý anh chị nâng cấp lên mình có được. Đối với những chiếc xe tốt giống như chiếc xe Volvo và cụ thể là chiếc xe XC90 thì bố phanh tiêu chuẩn đã là quá tốt, nhưng để khắc phục những cái khuyết điểm của nó khi sử dụng tại đường Việt Nam thì chúng ta cần phải cải thiện một vài chi tiết nhỏ như vậy. Cũng ở trục bố phanh thì chiếc xe XC90 động cơ B6 đứng kế bên phải Khanh đây đã có bánh xe dự phòng, nhưng bánh xe nó là dạng mâm thép, trong khi chiếc xe XC90 sử dụng động cơ T8 Recharge thì không có bánh xe dự phòng. Thì các anh chị sử dụng xe Volvo đều là những anh chị thành đạt trong cuộc sống, đều là những anh chị có doanh nghiệp, những ông chủ lớn, những anh chị sở hữu những vị trí cao trong các doanh nghiệp, cơ quan. Thì cái việc chúng ta mặc áo bỏ trong quần, chúng ta chở gia đình, chúng ta chở đối tác, không ai mong muốn xuống thay bánh xe dự phòng. Và việc thay bánh xe dự phòng đối với các anh chị, tuy anh chị biết nhưng chúng ta sẽ làm dơ tay, đổ mồ hôi và mất rất là nhiều thời gian. Nhất là chúng ta thay ở những đường cao tốc, những đường trường rất là nguy hiểm, những con đường cao tốc mà không có len dừng khẩn cấp thì quý anh chị hãy tưởng tượng đó là một điều cực kỳ tệ hại. Và đối với những chiếc xe này tuy có bánh xe dự phòng, nhưng nếu quý anh chị hiểu một nguyên tắc thay bánh xe dự phòng, bánh thép phải đặt ở phía sau. Trong trường hợp chúng ta bị lủng bánh xe trước thì chúng ta phải làm thay bánh xe dự phòng đến 2 lần. Chúng ta phải đảo bánh xe ở phía sau, đưa ra bánh xe phía trước và lắp bánh thép vào bánh xe phía sau để chúng ta có thể di chuyển. Tại vì nếu quý anh chị lắp bánh thép vào bánh xe phía trước thì chúng ta không thể nào đánh lái được. Bề mặt của bánh thép rất là nhỏ và khi mà chúng ta đánh lái chiếc xe sẽ bị nghiêng, chúng ta rất là sợ. Và Khanh có giải pháp cho nhà mình, đó là phủ chống đinh vỏ xe. Thì phủ chống đinh vỏ xe bên Khanh sẽ gia công một lớp cao su dẻo phía trong lòng vỏ. Và lớp cao su dẻo này sẽ định hình, cố định, không biến dạng, không chảy xệ, không gây hư hại lòng vỏ, lòng mâm của quý anh chị. Và khi có những cái đinh đâm vô, nó sẽ tự liền lớp cao su lại, không bị thoát hơi. Và khi quý anh chị rút ra thì không cần phải vá. Đây là những ưu điểm lớn nhất của lớp cao su dẻo khi sử dụng tại đường Việt Nam. Khi có những cây đinh đâm vô chúng ta sẽ không cần phải vá.
và nó sẽ hạn chế cái việc nổ vỏ xe của quý anh chị. Sau khi làm xong thì bên Khanh có một lớp xốp tiêu âm phủ vào phía trong lòng vỏ. Lớp xốp này sẽ làm giảm độ ồn của vỏ xe vọng vào bên trong. Nhất là quý anh chị sử dụng những dòng xe giống như XC60, những cái dòng xe có gai Pilot Sport từ Michelin. Đây là những cái gai có rãnh rộng thì nó sẽ dẫn đến độ ồn của vỏ xe vọng vào bên trong. Đó là những vấn đề ở ngay trục bánh xe. Kế đó, trong quá trình sử dụng xe thì bản đồ phía trong xe, đây là một điều mà quý anh chị rất là khó chịu. Màn hình sau lưng vô lăng tối thui, chúng ta phải dùng những giải pháp khác. Thì để giải quyết những vấn đề này thì Khanh sẽ có giải pháp cài bản đồ phía sau lưng vô lăng cho quý anh chị. Bản đồ nó sẽ đồng bộ với điện thoại và chúng ta không cần xài điện thoại nữa. Nó sẽ hiển thị màn hình trung tâm, màn hình sau lưng vô lăng, màn hình hiển thị kính lái. Điều khó chịu kế tiếp của chiếc xe này trong quá trình sử dụng đó là tính năng dừng động cơ. Dừng động cơ là một tiêu chuẩn bắt buộc sau 2021 ở những nước châu Âu và Mỹ. Và trước 2021 thì họ đã có một cái khoảng thời gian từ 2018 đến 2021. Họ cho thí nghiệm, họ cho người dân dùng thử và cho phép nhà sản xuất đưa ra công tắc để có thể tắt và mở tính năng dừng động cơ. Có người thích, có người không. Nhưng sau 2021, tất cả những chiếc xe khi mà sử dụng tại thị trường họ là bắt buộc, bởi vì họ bảo vệ môi trường. Thành ra tính năng này khi mà đi về Việt Nam với những cái đèn đỏ ngắn, khoảng cách ngắn và thời gian dừng ngắn thì nó sẽ cực kỳ khó chịu trong quá trình chúng ta sử dụng. Thì có thể tắt đi để cho quý anh chị có một cái trải nghiệm lái xe tuyệt vời hơn. Những tính năng ẩn trên chiếc xe: quét biển báo, mở Polestar, gói hiệu suất cao của Volvo sẽ mang lại cảm giác lái phấn khích. Quét biển báo giống như Khanh chia sẻ, rồi âm thanh sẽ hay hơn, gói Curve Assist. Đó là những cái rất là hay trên chiếc xe Volvo mà chúng ta cần phải cân nhắc để có thể trang bị. Khi đi xuống xe thì cái việc quên lên 4 cánh kiến cửa ai cũng bị, chính bản thân Khanh lái xe cũng bị. Thì Khanh sẽ trang bị cho xe mình một tính năng đó là lóc cửa trên tay nắm, tự động 4 cánh kiến cửa chạy lên luôn. Điều này sẽ giúp cho quý anh chị không phải quên, không phải lo lắng nước vào, nhất là trời mưa, mất đồ, vân vân. Một chia sẻ nữa của Khanh dành cho quý anh chị trong quá trình sử dụng chiếc xe Volvo đó là cửa sổ trời đang bị nóng. Tại vì cửa sổ trời nó là cửa sổ trời toàn cảnh và lưới cách nhiệt ở trên nó dạng lưới thì chúng ta lái rất là nóng. Giải pháp của Khanh chia sẻ cho các anh chị cực kỳ rẻ để quý anh chị lái xe tuyệt vời hơn mà chúng ta không phải tốn quá nhiều tiền để dán phim cách nhiệt. Rồi, kế tiếp nữa, trong quá trình chúng ta sử dụng xe thì gương chiếu hậu của chúng ta đã rất tuyệt vời rồi. Đó là gương chiếu hậu chống chói điện. Gương bên ngoài cũng chống chói điện. Nhưng một số anh chị lớn tuổi, mắt kém thì gương chống chói điện nó sẽ làm tối cái gương lại. Thì khi mà nó tối gương lại, các anh chị không nhìn thấy gì xung quanh. Khanh có một giải pháp cho nhà mình. Và khi mà đi trời mưa, gương ở bên ngoài đã là chống chói, nhưng khi mà ở vị trí trên gương cửa của chúng ta bị nước luôn thì chúng ta không có cách nào lau hết. Cho dù bên ngoài trời mưa chúng ta không có thể hạ cái kiến xuống thì Khanh cũng có giải pháp cho nhà mình, đó là sử dụng gương chiếu hậu điện tử Digital View. Gương chiếu hậu điện tử Digital View ở phía sau nó sẽ được quan sát bằng camera. Thì khi ở phía sau chúng ta bị một chiếc xe rọi đèn thẳng vào, qua camera nó đã lọc hết và ánh sáng đó chỉ còn một đốm nhỏ, chúng ta vẫn quan sát xung quanh được, không bị chói mắt. Rất là hay, rất là hữu dụng. Khi quý anh chị đi lái xe bị trời mưa, gương này không nhìn thấy thì coi như gương ngoài vô nghĩa, gương chiếu hậu ngoài vô nghĩa. Thì ở một cái góc quay cực lớn của gương chiếu hậu Digital View đặt phía trong và phía sau gương hậu, nó nằm phía trong nha, không bị ảnh hưởng của thời tiết, không bị bụi bẩn, thì một cái góc chiếu rộng nó sẽ quan sát và bao trùm luôn gương chiếu hậu ngoài. Như vậy quý anh chị lái xe an toàn hơn và chúng ta gần như không cần cái gương chiếu hậu bên ngoài để nhìn nữa. Những cái hay trên gương chiếu hậu Digital View, quý anh chị có thể tích hợp cửa cuốn của mình để điều khiển cửa cuốn trên chính cái gương chiếu hậu Digital View. Còn khi mà quý anh chị không thích sử dụng màn hình, chúng ta có thể off và chúng ta trở lại cái gương chiếu hậu điện tử chống chói. Đây là những cái option rất là hay mà Khanh mong muốn giới thiệu và cải thiện cái cảm giác lái, cải thiện cảm xúc ngồi, cải thiện cách sử dụng để quý anh chị sử dụng một chiếc xe Volvo
thích hơn ở thị trường Việt Nam. Không có sản phẩm nào hoàn hảo tất cả các khung. Mình sẽ khắc phục những cái điểm khó khăn, những cái điểm hạn chế của nó tại thị trường để chúng ta sử dụng một cách phù hợp nhất. Mong rằng video này sẽ mang lại giá trị để quý anh chị hiểu rõ hơn trong quá trình chúng ta sử dụng xe cần gì và chúng ta sẽ làm gì để điều tiết lại. Cảm ơn tất cả quý anh chị. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở nhiều video sau. Bye bye.